trong buổi lễ hôm nay. Như chúng ta được biết, đây là lễ quý nhật của Đức Đệ Tứ Tăng Thống Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Đại lão Hòa thượng Thích Huyền Quang. Và cũng trước hiện tình của đất nước, giáo hội đã tổ chức lễ cầu nguyện cho sự toàn vẹn lãnh thổ lãnh hải Việt Nam, và bên cạnh đó là lễ cầu siêu tưởng niệm một huynh trưởng gia đình Phật tử vì pháp vì quốc thiêu thân, để đánh động công lực trước sự xâm lăng của Trung Quốc. Kính bạch quý ngài và thưa quý vị, ngày giỗ của Đức Đệ Tứ Tăng Thống Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất đối với Phật giáo đồ Việt Nam không đơn thuần chỉ là một ngày giỗ của một bậc danh tăng, một bậc cao tăng đương đại, và hình ảnh của ngài, hành trạng của ngài, sự đến và đi của ngài đã để lại cho chúng ta những điều hết sức là quan trọng. Chúng tôi muốn nói ở đây một điểm rất là ngắn, đó là tâm cảnh của Đức Đệ Tứ Tăng Thống vào thời điểm năm 80-81, khi mà cả đất nước Việt Nam đang run rẩy trước sự đàn áp khốc liệt của bạo quyền cộng sản, và hầu như rất khó ai có thể cất tiếng nói gì khác hơn trước thế lực mà gần như là độc tài toàn trị tuyệt đối thời bấy giờ. Ở thời điểm đó, nhà nước Việt Nam đã đưa ra một chủ trương rất là rõ ràng là giải tán tất cả những tổ chức Phật giáo ở tại Việt Nam để gom lại thành một giáo hội Phật giáo Việt Nam đặt ở dưới sự chỉ đạo của ban tôn giáo nhà nước và là một thành phần của Mặt trận Tổ quốc. Đức Đệ Tứ Tăng Thống bây giờ ngài là phó viện trưởng Viện Hóa Đạo, cùng với Đức Đệ Ngũ Tăng Thống lúc đó là tổng thư ký Viện Hóa Đạo, đã cương quyết không chấp nhận sự giải thể đó, và ngài hiểu rằng sẽ phải đối diện với tù đày, đối diện với đàn áp, và đàn áp một cách khốc liệt. Và ngài cũng hiểu rằng trong vai trò của một nhà lãnh đạo Phật giáo, trước sự nghiêng ngã của đất nước, sự đảo đi của thời cuộc, và nếu sự chọn lựa của ngài là không tuân theo những sự áp đặt của nhà cầm quyền thì chỉ có tù tội, đàn áp. Nhưng mà ngài chấp nhận như vậy, ngài đã lên đường như vậy, và đó là một trong những thời điểm cực kỳ đen tối của đất nước. Ngài đã không sợ, và đối với ngài thì không phải là số đông hay là số ít. Đối với ngài không phải là an nguy của bản thân hay là tương lai sẽ thế nào. Đối với ngài là trong sự cô đơn tận cùng, điều đó có quan trọng hay không, không bằng sự trung kiên với lẽ phải, sự kiên tâm đối với quê hương và dân tộc, mà chính trong bản hiến chương của giáo hội đã khẳng định là giáo hội không đặt sự an nguy của mình là ngoài sự an nguy của đất nước và dân tộc. Tâm cảnh của Đức Đệ Tứ Tăng Thống lúc đó cũng như là Hòa thượng Đệ Ngũ Tăng Thống, nếu chúng ta đọc lại từng phút, từng giờ và từng quyết định của các ngài thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là ấm lòng. Không phải cho ngày hôm qua mà cho đến cả ngày hôm nay và trong giờ phút này, ở trong hội trường này, ở tại đây, chúng ta đang cố gắng để tổ chức
lễ tưởng niệm Ngài, đồng thời chúng ta có thể dành những giây phút rất là quý báu của buổi lễ để cảm nhận một cách trọn vẹn tâm cảnh của một con người, và chúng ta gọi là kẻ sĩ trước thời đại, của một lãnh đạo Phật giáo với tinh thần vô úy. Và Ngài hiểu rất rõ những trung duyên, những thương đau và bản thân của Ngài mà giáo hội phải trải qua, nhưng mà Ngài chọn lựa bởi vì ở đó có chánh nghiệp. Và thưa quý vị, ngày hôm nay ở trong hội trường này, trước sự hiện diện của chư tôn đức, của chư liệt vị quan khách, của toàn thể chư vị đồng hương đồng bào Phật tử, chúng ta lại tổ chức lễ cầu nguyện cho đất nước. Sự việc đất nước bị đe dọa bởi ngoại bang không phải chỉ là một chuyện xảy ra mới đây, mà đã nhiều năm về trước, cả hàng chục năm về trước, Đức Đại Tứ và Đức Đại Cũ Tăng Thống đã có những lời kêu gọi. Và chúng ta tưởng như lúc đó có nhiều người nghĩ rằng đó là một cách nói quá xa. Bởi vì sao? Bởi vì người ta cứ nghĩ rằng Trung Quốc làm gì thì cũng phải vuốt mặt nể mũi. Nhưng bây giờ thì chúng ta thấy rằng viễn kiến của nhị vị lãnh đạo giáo hội đã là sự thật trước sự ngang ngược, hung hăng, bất chấp của Trung Quốc. Và thưa quý vị, cũng trong ngày hôm nay, chúng ta lại tưởng niệm một con người, đó là một huynh trưởng gia đình Phật tử, đó là một thành viên kiên trung với giáo hội, đó là một con người tin vào chính nghĩa của lời kêu gọi của Đức Đại Cũ Tăng Thống về sự ý thức đối với nạn ngoại xâm Bắc Phương, và đã tự biến mình thành một ngọn đuốc vì Pháp, vì quốc thiêu thân, huynh trưởng Lê Thị Tuyết Mai. Tất cả những điều đó kết tinh lại thành một cái tinh thần mà chúng tôi tin rằng buổi lễ ngày hôm nay thật sự là có một kết nối rất là liền lạc giữa quá khứ, hiện tại và vị lai, giữa những gì tận sâu trong đáy lòng của chúng ta và cục diện chung của dân tộc. Xin tất cả chúng ta hãy thành tâm cầu nguyện giác linh của Đức Đại Tứ Tăng Thống chứng minh gia hộ và giúp cho chúng ta sớm thấy được ngày quốc nạn và pháp nạn được giải trừ. Xin trân trọng cảm ơn toàn thể chư quý vị. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.